thợ sửa chữa xe máy sau 2 năm ra trường là bao nhiêu? Có 2 trường hợp xảy ra. Một là bạn sẽ làm thuê cho các cửa hàng, các trung tâm bảo dưỡng của các hãng. Khi đó mức lương của bạn sẽ dao động từ 8 đến 15 triệu đồng mỗi tháng. 2, bạn sẽ tự mở cửa hàng cho riêng mình. Để mở cửa hàng, ngoài tay nghề, trình độ chuyên môn, bạn cần có vốn, có kỹ năng quản lý cửa hàng, kỹ năng quản lý nhân viên. Khi đó, mức thu nhập của bạn sẽ dao động từ 30 đến 40 triệu đồng mỗi tháng. Để có được tương lai rộng mở, các bạn hãy cố gắng học tập ngay từ đầu, chắc chắn thành công sẽ đến với bạn. Theo bạn, mức thu nhập của thợ sửa chữa xe máy sau 2 năm ra trường là bao nhiêu? Các bạn hãy để thông tin ở mục bình luận bên dưới để chúng ta cùng trao đổi.